Những video ở đầu là Giang hoàn toàn quay bằng điện thoại. Hiện tại Giang đang sử dụng hai chiếc điện thoại iPhone 14 Pro Max và iPhone 11. Thì với hai chiếc điện thoại này, sau khi mà quay những cái video như vậy thì Giang cảm thấy là mình hoàn toàn có thể tối ưu chất lượng sắc nét nhất ở trên điện thoại nếu như mọi người biết những mẹo này. Sau đây Giang sẽ chia sẻ 5 mẹo để video của mọi người sắc nét hơn. Đầu tiên thì mọi người hãy bỏ qua hết những chiếc app quay beauty đi. Quay beauty tức là sao? Nó sẽ áp cho mọi người chế độ làm đẹp luôn này, với lại là những cái bộ lọc có sẵn. Thì mọi người bỏ hết những cái app để giúp Giang. Mình sẽ quay bằng camera thường. iPhone á, là mình sẽ có những cái app để mình tùy chỉnh nhiều thông số hơn. Tuy nhiên với những người mới bắt đầu thì Giang đều khuyên là sử dụng camera thường. Mình sẽ có thể tối ưu cài đặt ở trên đó được. Tip ở đây trong phần cài đặt là mọi người sẽ để giúp Giang quay video 4K nha. Hiện tại các nền tảng thì chỉ giới hạn là 1080p. Tuy nhiên Giang vẫn khuyến khích mọi người quay 4K để mình có một cái file video chất lượng tốt nhất khi vào edit. Nó sẽ phục vụ tốt cho công việc edit của mọi người. Mọi người có zoom, có cắt như thế nào thì nó cũng không ảnh hưởng quá nhiều đến chất lượng. Ví dụ đơn giản là khi quay mọi người không để ý bố cục đi, thì mình muốn zoom lên hoặc là xoay video để cho bố cục được cân đối hơn, thì tất nhiên lúc này file 4K mọi người có zoom lên, có co kéo một chút thì nó cũng không bị vỡ nét quá nhiều giống như là 1080p. Tip thứ hai là mọi người luôn luôn nhớ lau camera cho Giang nha. Bởi vì nhiều khi là cái mồ hôi này cũng như là vân tay của mình bám vào cái camera của mình khiến cho camera nó sẽ có cái tình trạng mờ này. Một số học viên của Giang sẽ thắc mắc là ủa, điện thoại mình mua là iPhone đời mới nhất nhưng mà tại sao quay nó cứ mờ, nó mờ câm luôn á. Đấy là vì nhiều khi là mọi người không có lau camera trước khi quay nha. Thì mọi người nhớ lau camera thì mình có thể lau bằng khăn này, hoặc bằng giấy này, hoặc bằng chính chiếc áo của mọi người cũng được cho nhanh gọn lẹ. Nhớ nha, điều quan trọng phải nhắc lại nhiều lần trước khi quay. Tip thứ ba đấy là lấy nét vào chủ thể bằng cách là chạm vào màn hình. Nhiều khi điện thoại của mọi người chưa có kịp lấy nét á, mà mọi người bắt đầu quay, hoặc là trong trường hợp nó lấy nét sai thì mọi người sẽ cần phải chạm vào camera để lấy nét lại. Nếu như chủ thể không di chuyển và mọi người muốn giữ nét nguyên trong cả shot quay thì mọi người nhớ là khóa nét bằng cách ấn giữ vào màn hình khoảng từ 1 đến 3 giây. Tip thứ tư đấy là điều chỉnh độ phơi sáng trên camera thường. Trong mục quay video sẽ có điều chỉnh độ phơi sáng. Nếu như mọi người không thấy ở mục bên trên cùng tay trái thì mọi người có thể vuốt cái phần này lên để mà mình nhìn thấy điều chỉnh độ phơi sáng ha. Thì thông thường Giang sẽ giảm độ phơi sáng xuống. Tuy nhiên giảm bao nhiêu thì nó cũng sẽ tùy thuộc vào ánh sáng lúc đó nữa. Việc này để điều chỉnh khi mà mọi người quay video bị dư sáng, và việc giảm ánh sáng xuống cũng khiến cho video của mình nó có vùng sáng và vùng tối rõ rệt. Mọi người có thể xem ví dụ ở đây trước và sau khi giảm độ phơi sáng. Tip thứ 5 đấy là tắt định dạng video HDR. Thì thực ra cái này nó cũng không liên quan đến cái làm nét video đâu, nhưng mà mình cảm thấy để cho video của mọi người được đồng bộ cái độ tương phản ở trên video. Nhiều khi là mọi người lướt video trên Facebook á, là mọi người sẽ thấy tự dưng là có những cái video nó sáng bừng lên. Đấy là do người ta sử dụng tính năng video HDR. Hoặc là ví dụ học viên của mình trước đây có quay video định dạng HDR thì khi mà xem ở trong album á là nó sẽ rất là sáng nha, bởi vì nó có tính năng HDR. Tuy nhiên khi đăng lên những nền tảng mà không có hỗ trợ video HDR là nó sẽ trở lại về cái chế độ bình thường. Thành ra là mọi người sẽ cảm thấy là tại sao nó lại không sáng như lúc mình xem ở trong album. Thì để đồng nhất cái hình ảnh cũng như là độ sáng thì mọi người nên tắt video HDR đi. Và đây là 5 tip để Giang cũng như là học viên của Giang áp dụng để có những video sắc nét nhất. Nếu như mọi người áp dụng và thấy hữu ích thì nhớ cho Giang một like cũng như là subscribe kênh của mình. Đồng thời nếu có thắc mắc gì thì mọi người nhớ comment cho Giang biết nha. Ngoài ra thì Giang cũng có những khóa học quay dựng video trên điện thoại, làm tất cả mọi thứ trên điện thoại của mọi người thôi. Khóa học được tổ chức dưới dạng online và offline ở Hà Nội cũng như là Sài Gòn. Thì nếu như mọi người muốn biết thêm thông tin thì Giang sẽ để thông tin ở phần mô tả. Rất là cảm ơn mọi người đã xem video. Bye bye.